Hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại với kênh của mình. Thì chắc các bạn khi mà các bạn lướt TikTok hoặc là YouTube Short thì các bạn cũng đã từng xem qua những các clip như thế này rồi. Đây là một cái kênh mà làm bằng AI nha. Thật sự là nếu như các bạn không rành về AI thì các bạn có thể là sẽ không phân biệt được đây là AI hay là người thật hết. Thì để mình cho các bạn xem thử một clip ha. Đây. Thì đối với những người không biết nè, các bạn có thể nhìn cái phần comment bên đây ha. Đó là người ta sẽ không biết đây là được tạo bằng AI đâu. Cũng như là hoặc là các clip nhảy như thế này ha. Đây, mình sẽ coi. Đây, cũng như cái clip như thế này ha. Thì nếu như là các bạn là một người không chuyên thì các bạn sẽ không biết đây là một cái clip được tạo bằng AI đâu. Đây là một influencer được tạo bằng AI, mục đích để tạo ra là có thể sau này cái kênh này người ta sẽ dùng để mà bán hàng, làm tiếp thị liên kết ha. Các bạn chỉ thấy không, chỉ với 6 video thôi mà cái kênh này nó đã kiếm được 9.000 gần 10.000 follower và 63.000 lượt thích ha. Có một video gần nửa triệu view, rất là ngon ha. Mà làm rất là dễ dàng luôn. Thì trong cái video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái công cụ có thể làm ra tạo ra những cái influencer như thế này, và làm cách nào để tạo ra được những cái video AI nhảy như thế này ha. Thì bây giờ mình sẽ vào video luôn ha. Đây thì cái app đó mình muốn nói tới là cái phần AI Influencer của Studio ha. Thì ở đây nó sẽ sử dụng cái công cụ của Kling AI để nó làm cái motion control cho cái nhân vật ha. Thì như các bạn có thấy ở đây ha, thì nó sẽ đưa vào tấm ảnh của một cái người influencer, người nổi tiếng á, và bên đây nó sẽ tạo ra những cái video chuyển động nè. Các bạn để ý rồi không, người avatar nè, đó, các bạn để ý ha, cái chi tiết khuôn mặt và các chi tiết trong chuyển động nó rất là tốt luôn á. Nó giữ được cái chi tiết của khuôn mặt gần sát nhất với lại cái ảnh của influencer mình đưa vào luôn. Đây là mình sẽ cho các bạn coi thêm một clip nữa ha. Đó, các bạn thấy không? Đó, giữ lại rất là tốt các chi tiết luôn. Thì nhờ vào những cái công cụ như thế này, bạn có thể tạo được những cái video để mà các bạn up lên TikTok, để bạn tạo ra những cái influence AI để mà sau này bạn có thể sử dụng để bạn bán hàng hoặc là làm bất cứ gì đó chẳng hạn. Bây giờ rất là dễ tạo luôn. Thì bây giờ mình sẽ bắt tay vào mình làm một cái video để hướng dẫn các bạn chi tiết cách làm ha. Thì đây là cái giao diện chính của Headfield ha. Thì các bạn có thể tìm thấy được cái AI Influence Studio á, nó nằm ở ngay đây này. Các bạn có thể click vào. Thì đây là cái giao diện chính của nó ha. Ở đây các bạn có hai sự lựa chọn, là một là các bạn sẽ tự xây dựng lên ha, tự build lên. Đây có rất nhiều các sự lựa chọn, như là con người này, kiến hay là ong, bạch tuộc, cá sấu ha, đó, đủ hết các loại chủng tộc nè. Ở đây thì các bạn có thể chọn đàn ông, phụ nữ hoặc là người chuyển giới đấy. Rồi các về dân tộc, về các sắc tộc như là châu Phi, châu Á ha, màu da, rồi màu mắt, rất là đa dạng các sự lựa chọn ha. Bạn có thể chọn các màu da, ví dụ như các bạn có thể chọn màu da dạng như bị bạch tạng nè. Ở đây thì nó rất là đa dạng các phong cách cho mình có thể có sự lựa chọn để mình có thể tạo ra được một cái influencer cho mình luôn ha. Ra thì có thể là chọn độ tuổi nè. Đó, chọn độ tuổi. Thì bây giờ mình sẽ tạo thử trước ha. Thì ở đây mình sẽ tạo một con người đi. Rồi mình sẽ ở đây có eo nè, eo là F là tiên tộc nè. Đây mình sẽ thử tạo tiên tộc ha. Rồi mình sẽ chọn là phụ nữ ha, female. Rồi cho châu Á đi. Màu da thì mình thích màu da trắng đi. Mắt thì mình có thể chọn mắt xanh ha. Rồi ở đây thì mình sẽ chọn không chọn ha. Nếu mà bạn không chọn thì bạn cứ bỏ qua thôi. Độ tuổi là người lớn ha. Rồi xong rồi, khi mà có đầy đủ hết là bạn có bấm chữ tạo đây nè. Thì bạn sẽ có được 30 lần tạo miễn phí ha. Mình đã tạo thử một lần rồi nên bây giờ còn 29 lần. Bây giờ mình sẽ đợi cho con Headfield AI này nó tạo ra cho mình một người mẫu.
để làm đại diện. Rồi đây ha, sau một khoảng thời gian mình chờ đợi ha, thì bây giờ Headfield nó đã cho mình cái kết quả nè. Đây là một influencer ha, người tiên tộc các thứ đó ha. Thì ở đây nè, mình có thể mình tùy biến ha, mình có thể tiếp tục là mình sẽ cho nó chuyển động. Đây, ở đây là mình sẽ cho nó chuyển động. Đó, ở đây thì có rất là nhiều các mẫu để mình chuyển. Rất nhiều mẫu để mình chuyển ha, hoặc là mình cũng có thể tự đưa cái mẫu của mình vào luôn, các mẫu của Việt Nam vô á, thì để mình tạo cái motion control ha. Ở đây mình sẽ có thể chọn ví dụ như là clip này đi đó, rồi sau đó mình sẽ chọn video nè, rồi mình sẽ generate ha. Rồi bây giờ mình sẽ chờ đợi trong cái khoảng thời gian để mà làm cho cái tấm ảnh này nó chuyển động. Đây là sản phẩm mà sau khi mà mình đợi một thời gian thì nó xong rồi ha. Bây giờ mình sẽ cho các bạn xem kết quả. Các bạn thấy không? Duy trì cái chi tiết trên cơ thể và cái khuôn mặt ha, rất cực kỳ giống với lại cái ảnh Influence mình đưa vào luôn. Thì bây giờ thì việc mình tạo ra những cái phiên bản Influence AI rất là đơn giản luôn ha, để mình có thể tạo ra những kênh TikTok hoặc là những kênh YouTube Reel hay là gì đó để các bạn sử dụng vào mục đích để bán hàng thì cũng rất là dễ luôn. Nên mà bây giờ khi mà các bạn sử dụng TikTok hay đồ, các bạn nếu mà các bạn không phân biệt kỹ thì các bạn có thể không biết đó là AI hay là người thật luôn. Mình có thể tuyên bố như vậy ha, cực kỳ sống động luôn. Đấy, từ các chi tiết ha, bóng thứ đồ ha, các bạn thấy không, phản chiếu cực kỳ tốt luôn. Ngoài ra bên mình thì vẫn cung cấp các tài khoản VO3 Ultra, Gemini Pro hay là ChatGPT Lite lên từ tài khoản cá nhân cấp kết Pro ha. Thì nếu như các bạn nào có nhu cầu thì các bạn có thể truy cập vào Follow 247 trực tiếp để mua, hoặc là liên hệ mình qua số Zalo mình để trên màn hình đó. Thì cái video của mình đến đây cũng đã hết rồi. Thì nếu như các bạn thấy hay thì các bạn hãy cho mình một like và một subscribe để kênh mình nó càng ngày càng phát triển ha. Mình cảm ơn các bạn rất là nhiều.